Trước thềm lễ khai mạc SEA Games 32, Hội đồng Thể thao Đông Nam Á và ban tổ chức nước chủ nhà Campuchia đã tổ chức cuộc họp công bố danh sách vận động viên sử dụng doping khi thi đấu ở SEA Games 31 tại Việt Nam. Trong danh sách có 5 vận động viên thuộc đội tuyển điền kinh quốc gia Việt Nam. Kết quả xét nghiệm của 5 vận động viên có kết quả dương tính với cùng một loại chất nằm trong danh mục chất cấm cơ quan phòng chống doping thế giới. Theo giải trình, nhóm vận động viên đã cùng nhau mua và sử dụng một loại thực phẩm chức năng mà không biết trong thành phần có chất thuộc danh mục cấm. Theo quy định, tất cả các vận động viên dính doping chắc chắn sẽ bị tước huy chương tại SEA Games 31 và chịu án phạt cấm thi đấu từ 1 đến 3 năm từ Liên đoàn Điền kinh Việt Nam. Sau đó có thể nhận thêm án phạt từ Liên đoàn Điền kinh thế giới. Vậy, doping là gì? Có ảnh hưởng như thế nào đến thành tích của các vận động viên và sức khỏe của họ? Hãy đến với câu chuyện của ngày hôm nay, câu chuyện về doping, để thú độc nhức nhối của thể thao chuyên nghiệp. Doping là một từ mà chúng ta luôn được nghe thấy và được lặp đi lặp lại trên các phương tiện truyền thông mỗi khi có một kỳ đại thể thao lớn được tổ chức. Nhưng nếu không quá quan tâm đến lĩnh vực thể thao, chắc hẳn các bạn cũng không biết thuật ngữ kiểm tra doping là gì, hay tại sao doping lại bị cấm sử dụng. Doping thực chất là tên gọi chung của các chất kích thích bị cấm dùng trong thi đấu thể thao. Các chất này khiến cho máu chảy về tim với tốc độ nhanh hơn bình thường, tạo ra các tác động khiến cho vận động viên có sức mạnh lớn hơn, làm họ tăng khả năng tập trung thi đấu. Doping được chia làm 3 loại. Doping máu được dùng làm tăng khả năng vận chuyển oxy qua hồng cầu, giúp nâng cao sức mạnh và tăng cường sức bền cho vận động viên. Thường được sử dụng với các vận động viên thiên về sức bền như điền kinh, bơi lội. Doping cơ là những chất kích thích được dùng để sản sinh ra các loại hormone làm tăng cường sức mạnh cho cơ bắp. Doping cơ thường dùng làm cho các vận động viên như bộ môn cử tạ, bóng đá, điền kinh, các môn vật sử dụng. Doping thần kinh có tác dụng để ngăn chặn sự dẫn truyền tín hiệu của các tế bào về hệ thống thần kinh. Vì vậy, khi sử dụng các chất kích thích này sẽ khiến vận động viên có thể hoạt động liên tục mà không biết mệt mỏi. Giành huy chương, mang khích lệ về cho đội tuyển được coi là mục tiêu lớn hàng đầu của mọi vận động viên khi tham gia thi đấu. Vì vậy, bất chấp lệnh cấm, bất chấp tác hại của các chất kích thích, nhiều vận động viên vẫn sử dụng doping nhằm tăng cường sức mạnh cho bản thân, nâng cao khả năng giành huy chương ở các kỳ thi đấu. Tuy nhiên, việc sử dụng chất kích thích để gian lận trong thi đấu thể thao là điều không thể nào chấp nhận được. Đã là một cuộc thi thì ai mà không muốn chiến thắng, nhưng điều cốt lõi của thể thao là ngoài thành tích còn có tinh thần fair play, điều mà ở mỗi kỳ đại hội thi đấu luôn luôn đề cao hơn cả. Và mỗi cuộc thi đều cần phải đảm bảo tính minh bạch, khách quan và công bằng, nên bất kỳ thí sinh nào cũng không được phép sử dụng doping khi thi đấu. Ngoài ra, doping bị cấm bởi không chỉ làm ảnh hưởng đến tính công bằng của cuộc thi, những chất này còn gây nhiều tác hại cho sức khỏe. Đặc biệt, nó còn có thể tạo ra các tác dụng phụ gây nguy hiểm cho tính mạng của vận động viên. Khi sử dụng các loại thuốc tăng cường testosterone nhằm tăng cường thể tích và sức mạnh của cơ, các vận động viên có xu thế nam quá giống như giọng nói trầm lại, nổi mụn, mọc râu và rối loạn kinh nguyệt. Các vận động viên nam có nguy cơ bị teo tinh hoàn, tung dục giảm, và có thể dẫn đến liệt dương. Ngoài ra, nó còn gây ra các tình trạng nhiễm muối trong cơ thể, dễ dẫn đến suy tim và suy thận. Theo các chuyên gia y tế, việc sử dụng doping sẽ gây ra các tác hại nghiêm trọng, làm cho cơ thể vận động viên suy nhược, khiến họ mắc phải các chứng run rẩy tay chân. Do đó, nếu lạm dụng, vận động viên có thể gặp phải các tình trạng như bủn rủn tay chân, đứng không vững, tay chân không có lực. Đặc biệt về lâu dài, người dùng thường xuyên sẽ cảm thấy lo lắng, hồi hộp và bứt rứt trong người. Các thuốc kích thích hệ thần kinh trung ương như amphetamine có vẻ như giúp vận động viên tăng sức, nhưng theo các nghiên cứu cho thấy, khi vận động viên dùng nhiều, chúng không làm tăng lực và sức bền cho cơ, mà còn gây ra các hội chứng run rẩy, thiếu tự tin, mất ngủ, dẫn đến suy nhược thần kinh. Phương pháp doping máu làm tăng lượng hồng cầu, từ đó tăng khả năng cung cấp oxy cho các tế bào, giúp cơ thể hoạt động mạnh mẽ và bền bỉ hơn. Tuy nhiên, các vận động viên áp dụng phương pháp này có thể bị tăng huyết, sốt, nổi mẩn ngứa, suyễn nặng, nhiễm khuẩn gen hoặc nguy hiểm hơn là nhiễm HIV. Thêm vào đó, nếu truyền vào cơ thể một lượng hồng cầu quá lớn sẽ dẫn đến những mạch máu, gây ảnh hưởng cục bộ, thậm chí tử vong. Hiện nay, các đơn vị thẩm quyền đã áp dụng nhiều biện pháp để phát hiện doping, tránh các hành vi thiếu trung thực thi đấu trong thể thao. Trong đó, xét nghiệm máu là biện pháp đảm bảo hiệu quả hàng đầu. Tuy nhiên, do kỹ thuật chế biến ngày một tinh vi, hiện đại, nên việc xét nghiệm thành phần thuốc ngày càng trở nên khó khăn hơn. Thông thường, xét nghiệm máu chỉ có kết quả chính xác khi các chất kích thích đã có sẵn từng bị phát hiện. Còn với các loại thuốc mới, việc xét nghiệm sẽ phải tốn nhiều thời gian hơn. Dù vô tình hay cố ý, thì việc sử dụng doping luôn có nguy cơ gây hại cao cho sức khỏe. Song, việc làm này rất phổ biến trên thế giới, do các vận động viên phải chịu sức ép thành tích quá lớn. Theo một cuộc điều tra ở Pháp, 80% số vận động viên được hỏi cho biết họ sẵn sàng sử dụng doping nếu việc này chắc chắn dẫn họ đến ngôi vị quán quân ở các giải đấu châu Âu.
Các giải đấu thể thao được tổ chức nhằm mục đích để nâng cao sức khỏe và sức chịu đựng của con người, dần trở thành những cuộc đua thành tích của các quốc gia với nhau, khác xa mục đích cao đẹp ban đầu. Các hành động sử dụng doping không những gây ra những sự cố đáng tiếc về mặt sức khỏe của vận động viên, mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến danh dự của quốc gia đó. Hy vọng các tổ chức Olympic, các liên đoàn thể thao và các quốc gia cùng chung tay nhau đẩy lùi vấn nạn này, đem lại bầu không khí trong lành cho nền thể thao, đem thể thao đặt đúng lại tiêu chí ban đầu của nó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện của mình. Đây là STU Discovery. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau.